Xe Honda SH 206, 07, 08 lên mẫu 209, 210 các bạn. Honda SH 150 đây, nhập nguyên chiếc. Em này nó có màu đỏ đen Spon rất là mới. Bởi vì khi mà lên rồi thì các chị biết rồi, lên rồi thì nó rất là đẹp. Em nó nếu mà không nói ra thì cũng khó có biết đó, bởi vì lên là hoàn chỉnh từ trên xuống dưới, từ đèn nó phụ thì nói chung là lên đi nhau à, các bạn thấy không, chạy mới có 5 cây số, có nghĩa là chạy từ bên xưởng ráp lên xong là chạy về là mới có 5 cây thôi à, giả lập luôn là công tắc đèn chưa mổ luôn à, liền là áo nè các bạn thấy không, rất là đẹp, áo là áo một màu luôn, chuẩn thần áo đèn cản gì rất là đẹp, rất là giống như trang luôn, máy móc sạch sẽ mạnh mẽ luôn đó, mua về chỉ việc đề máy lên là chạy thôi. Em này mang biển số là 59E211541 đó, đẹp mới nguyên từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên à, xe này giá rất là bền, rất là bình dân. Thì mình mong muốn bán với giá là 73 triệu 500 nha các bạn. Rồi, em xin chân thành cảm ơn các bạn rất nhiều. Xe là bao thử, bao test, bao ký giấy, bao gửi, vận chuyển về đến tận nhà hoàn toàn miễn phí luôn. Rồi, em xin chân thành cảm ơn các bạn rất nhiều.